Tường và Hoàng Rapper chào đón quý vị đến với chương trình Lucky Me yêu là chọn. Và chúng ta lại gặp nhau trong khung giờ rất quen thuộc 20h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Thưa quý vị, và trong buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với chặng hành trình của anh chàng Tiến Trung để chờ đón xem cô gái nào sẽ là cô gái may mắn chiếm trọn trái tim của anh ấy. Và ngày hôm nay thì đàn trai đàn gái chúng tôi đã sẵn sàng với những bộ trang phục rất là đẹp để đi đám cưới của cô dâu của chú rể. Xin chào đón sự quay trở lại của Đàm Phương Linh và Trương Quốc Bảo. Xin chào mọi người, xin chào tất cả quý vị và các bạn đang theo dõi Lucky Me. Và xin chào hai vị chủ nhà là chị Cát Tường và anh Hoàng Rapper. Mà hôm nay trắng bóc hết ta. Hẹn mà cái này đám cưới mà. Biết cưới ai, biết cô dâu là ai khi mà cưới. Ủa thì đến lúc đó thì ai cũng phải có một cô dâu thôi mà, cái nhào vô đám cưới Linh, thôi. em đoán xem cô dâu là ai nào? Ôi anh ơi, em từ tuần trước là đã ấy rồi. Bị sai rồi đó. Đúng rồi. Nói chung là em không biết là cô dâu là ai, nhưng mà trong cái đám cưới này em xin phép được làm MC đám cưới cho. Ủa vậy hả? Anh là chủ hôn đi. Không, anh làm make up cho cô dâu. Xin rồi, bây giờ sao Em giờ phụ chờ đợi dâu. quá. Chị làm gì? Má Chị chồng hả? Trời, khó tính lắm luôn. Khó lắm Được lắm luôn. Và bây giờ chúng ta chờ đón xem chặng hành trình cuộc đi chơi của chuyện ba người sẽ như thế nào đây. Xin mời quý vị. Chị em có muốn lên xe với anh không? Em cũng rất là mong có dịp được bảo toàn tính mạng của mình khi mà có người lái. Tay em hơi nóng một chút. Cái nắm tay làm cho tim mình nó đập nhanh hơn. Nó hơi xấu xíu nhưng mà hy vọng nếu mà có cơ hội em sẽ thách cho anh mỗi lần Quan anh trọng đi là cái vào. chân thành em mà. Cho anh gửi hoa cho em. Sau khi từ chối ứng cử viên thứ nhất, nhân vật chính sẽ cùng hai ứng cử viên còn lại trải nghiệm những hoạt động thú vị để tiếp xúc, tìm hiểu nhau kỹ hơn. Cuộc cạnh tranh để chiếm được trái tim của nhân vật chính sẽ thế nào đây? Rồi mưa nắng nữa. Có vẻ về nhà sẽ có người bệnh. Thì hôm nay anh hướng dẫn cho các bạn chơi bộ môn này. Các bạn biết cái này bộ môn gì không? Bắn súng nhắm mục tiêu. Cái này là mình bắn súng ha. Thì chơi cái này nó cũng rất là đơn giản. Đầu tiên là mình sẽ gạt cái này xuống. Khi nào mà mình nghe cái cạch cái bắt đầu, mình sẽ bỏ một viên đạn vô. Sau đó các bạn gạt lên. Một tay giữ cố định ha, còn một tay mình sẽ cầm vậy. Thì mình nhắm mục tiêu phía trước. Rồi khi đó mình rồi mình sẽ có một cuộc chơi nho nhỏ ha. Mỗi bạn sẽ có 3 viên đạn. Mình sẽ cầm súng và mình bắn ha. Bạn nào có số điểm được nhiều hơn thì mình sẽ có một cái phần quà. Để tăng thêm phần kịch tính á, thì mình sẽ bịt mắt lại và cùng nhau bắn ha. Rồi, cầm vô em. Đúng rồi. Chờ, đặt sát lên chút nữa. Rồi đó, bắn đi em. Xong. Mỗi bạn mình sẽ có 3 lần bắn ha. Đúng chưa ta? Em nghĩ là chưa. Nhưng mình nghĩ là chưa trúng thì phải. Giờ này mày mất điểm rồi đó. Đúng rồi, mất 1 điểm rồi đó. Rồi, bóp. Vô đâu rồi? Vô cái tâm. Vô cái màu trắng, đúng rồi. Mất 2 điểm rồi. Chết rồi, mất 2 điểm rồi. Không sao, chỉ còn một lần cuối cùng để thấp xuống một chút. Vậy luôn á hả? Chưa. Rồi, bóp. Giờ đâu rồi? Giờ đâu rồi? Không lý nào lại không trúng viên nào. Có thể đó. Hình như Hình trúng được lỗ. Mà mờ quá. Giả sử mà hai bạn đều không điểm thì sao ta? thì anh phải tặng 2 cái cho 2 người luôn. Vậy là phải tặng 2 cái luôn hả? Đúng rồi. Có gì sai sai thì rồi, vô em. Em không thấy gì luôn á. Yên tâm, em chỉ cần bắn thôi. Còn mắt thì để anh. Rồi, bóp. Rồi xong em không biết là nó đi đâu Không biết đi về đâu luôn. Cao cho dễ. Quan trọng là thần thái. Tại đây em không có vô. Vậy là
Anh thấy cây súng nó hơi méo méo thì phải. Rồi bóp. Hình như rồi thì phải. Tiếp lần cuối cùng cơ hội để nó ghi bàn. Khi mà anh áp ngực vào lưng á, thì em thấy tim của anh đập thình thịch vậy đó, giống kiểu như là anh đang run. Cao lên chút nữa. Rồi bóp đi anh. Ok, mà ông điểm luôn, hai Để người quay luôn. lại coi. Tím luôn. Công bố kết quả. Cái này của Trang. Trang không bắn trúng được cái nào hết. Còn cái này của Luyến. Tuy không bắn trúng cái nào nhưng cũng được mé mé ở ngoài cùng. Coi như được giải khuyến khích ha. Anh gửi phần quà cho em. Cảm ơn anh. Rồi bây giờ mình cùng nhau mình đi qua trò chơi khác mình chơi ha. Từ từ bình tĩnh. Vậy thì bây giờ anh Trung vô để mà tụi em cùng bắn anh thử. Rồi hiểu luôn. Cái này hành hạ tôi nè. Nguy hiểm quá. Anh hy vọng là sẽ không trúng mắt. Ủa, hình như là lệch, nó bị lệch đúng không? Đâu có đâu, anh đứng đúng rồi mà. Tập trung vô, nguy hiểm quá. Đừng có trúng mặt nha. Ý. Mém nữa là trúng rồi. Ý. Đừng. Tiếp, đừng nhắm mắt nha. Rồi, Trang được 1 điểm. Tới Luyến. Ây da. Này có chủ đích từ trước rồi. Nguy hiểm quá, ném chút nữa là xong luôn. Này chắc ghét tôi tao hết sót không à. Canh đúng hay luôn á. Này chắc ghét tôi lắm nè. Thì chứ. Như vậy đó em. Với cái pha mà gây cấn này em bắn nhẹ thôi. Bắn mạnh là mệt lắm á. Thôi cái này nhẹ anh, cái này nhẹ. Chết rồi. Ây da. Anh chỉ sợ phần dưới thôi chứ phần trên thì không sao. 1-0 nghiêng về Luyến. Giờ bắn thêm trò này nữa. Thắng tiếp thêm được 1 điểm, 2 điểm. Rồi gửi cho Luyến ha. Này con gấu. Coi như là được 2 con rồi đó. Lời hơn bạn Trang rồi đó. Trang chưa được con nào á. Sáng giờ mình chơi cũng được khá là nhiều trò rồi ha. Anh cũng mong muốn là gặp Luyến có một không gian riêng tư để mình có thể hiểu nhau hơn. Cái này em thấy ảnh có nghiêng về chị ấy nhiều hơn, bởi vì hai người hợp tuổi nhau, có lẽ là với lại kiểu như là hai người có vẻ là thân hơn, ảnh quan tâm chị hơn. Cái lúc mà ảnh che dù cũng nghiêng về chị nhiều hơn để em bị ướt. Ở Trang á thì Trang mình có cảm giác là bạn đang cố tình không bắn trúng mình. Mình nghĩ là có lẽ là bạn đó sợ mình bị đau. Nhưng mà ở Luyến thì Luyến lại là một người hoàn toàn khác. Khi mà bạn tham gia bất kỳ trò chơi nào bạn rất là chú tâm và quyết tâm giành chiến thắng. Đó, thấy chưa? Hai cá tính, một cô trúng hết, một cô trật hết. Nhiều khi là bạn này cũng nói đúng, ta đứng ta cảm nhận hỏi sao vậy mà không lẽ không trúng được một cái. Ở bên kia bách phát bách trúng là đúng là cô này là muốn sợ anh này bị đau. Nhưng mà bắn bằng gấu bông mà có gì đâu đau. Nhưng mà người ta cũng Ví dụ mà bắn trúng nhau là bắn thương. Quan trọng là thần thái thôi, tinh thần thi đấu của Luyến rất là tốt. Không, em rất là ấn tượng thần thái của Luyến nha. Lúc mà Bắn súng ha. Đừng mà nắm tay bắn á, Luyến nhìn qua. Trang Bắn thôi, để bắn được bao lâu. hạnh phúc được bao lâu. Bắn trúng được mấy cái. Mà anh thấy sao bạn Luyến được quà nhiều ha? thì ta thắng. Thắng, Em nghĩ người ta là- tập trung, người ta có đeo mắt kiếng nữa thì là người ta tốt hơn. Bạn nghĩ là quà đó quà an ủi á.
Tại vì kiểu tặng 2 gấu bông cho bạn mang về, còn Tiến bạn kia là được ôm người thiệt mang về luôn Mà á. thấy giờ anh Kết quả rõ ràng mà. Rồi còn hẹn họ gặp riêng với Gặp Luyến riêng, nữa. gặp riêng là thế nào? Gặp người này rồi một lát cô sẽ gặp người Đúng kia. rồi, đâu phải ai cũng được gặp mà, chứ đâu có ai mà không có người đàn ông nào vô Bây giờ duyên em tới chọn nỗi ai? vậy. Bây giờ nếu như bây giờ hai cô này chọn thì bây giờ em nghĩ là Tiến Trung sẽ chọn ai? Đinh Thao Linh. Hỏi em trả lời đi, đừng bắt ủa phải. trả lời đi. Em nghĩ là đây là chị căng thẳng quá phân à. tích nhiều là quan trọng chọn gì nè. Em nghĩ á, là Trang vẫn là người con gái được chọn. Tại vì khúc đầu này là Trung vẫn làm bất ngờ cho Trang thôi. Tự nhiên đang đứng 3 người làm một cái hành động hơi khiếm nhãn chút xíu. Em đứng đây chơi nha, anh với Luyến gặp thiên riêng vị, nhau xíu, hơi thiên thiên vị và cố tình làm cái điều đó ra Nhưng cho mà Trang nè, thấy nhìn luôn. nhìn che dù nè, đó thì hồi nãy cô Trang cô nói là ảnh á, che dù nghiêng về bên Luyến hơn, cho nên làm cho Trang bị ướt. Đúng là cái dù anh cầm Đúng bên rồi. tay trái mà cô Luyến đi bên trái, nhưng mà nhiều khi ta đâu có vô cố tình, nhiều khi Không cái có tay cố anh này tình anh đâu. thuận tay trái Phần tay sao? trái thôi. Nhưng mà lỡ như người ta cố ý là muốn che chở cho người con gái mình ấn tượng thì mình mới che dù cho bên đó. Không, hoặc là nhiều khi cái tay kia rảnh là để nắm tay bạn Nhưng mà trai, em nghĩ là còn nếu tay không chưa nắm được dang đâu. thôi. Họ cũng không có lỗi cái nỗi mà mất lịch sự gì đâu nên. Bây giờ chọn ai? Em chọn là Trang vẫn Chọn được Trang. ở lại và Luyến được nhận thêm phần quà để là cái bông hồng. Còn Phương Linh đang nghiêng về cô gái nào? Ưu thế đang thuộc về ai? Em nghĩ là về sự ấn tượng trong cái buổi đi chơi này thì có lẽ là Luyến là đang làm cho anh ấn tượng Hào hơn. hứng. Đúng rồi. Đúng rồi, hào hứng hơn thì tại em thấy anh này cũng là một người khá là năng động, nhưng mà phần em ấn tượng là đúng là cái kiểu mà ảnh làm quản lý cho nên ảnh nói chuyện với các bạn này rất là kiểu lưu loát, rồi biết hướng dẫn cho các bạn luôn á. Thì Luyến khỏe khoắn hơn rất nhiều. Còn cô Trang mà- cũng yếu yếu Hơi sao? nhiều Giờ mà. em đổi ý kiến được không? Ê, sao ông nhiều chuyện quá Tự nhiên hả? bây giờ em để ý kỹ lại thì em thấy là đúng là hai bạn kia có tương tác nhiều hơn. Giờ chọn ai? Giờ quan trọng chọn ai nữa nè. Ông rút lại một lần đi. Nhưng mà Luyến nhận bông đó Luyến nhận bông là Luyến sẽ phải làm bạn và ra về. nha, hợp để làm bạn hơn. Đến hiện tại đi, để nếu mà chỉ xét về cái vòng này thì em nghĩ là anh đang ấn tượng Luyến nên em chọn Luyến. À, Nhưng mà để xem sau cái mà nói chuyện thì sao? hay là Tôi thì tôi nghĩ rằng Để anh kiếm sẽ ngay chồng nè. chọn Trang. Trang à? Trang đi về hay là ở lại? Trang ở lại. Trang sẽ ở lại và tiếp tục câu chuyện tình yêu. Có thể sai đó cứ. Có bao giờ mà khi mà em quyết định một cái sự việc nào đó mà nó quá nhanh á, rồi khi mà mình nhìn lại mình cảm thấy hối hận về cái quyết định đó chưa? Dạ có chứ. Hơi bị nhiều luôn. Trong đủ thứ chuyện hết, nhưng mà sau đó nếu cái gì gỡ gạc được hoặc là quay lại được thì em sẽ cố gắng xem xét lại rồi sửa đổi. Còn những gì qua rồi mà không sửa được thì thôi cho qua luôn. Chứ cũng không có gì suy nghĩ nhiều hết. Sau những cái mà lần mà mình cảm thấy nó đổ vỡ á, em có rút ra được kinh nghiệm bài học gì không để lần sau mình không có lặp lại? Thì cũng có rất là nhiều luôn. Ví dụ như trong chuyện tình cảm thì mình phải chín chắn hơn xíu nữa, quyết định kỹ càng, và em nghĩ là nên tự lập và nên chủ động trong chuyện tình cảm. Vậy em muốn là người chủ động hơn. Dạ. Em thích như vậy và em nghĩ chắc người nam cũng sẽ thích một người như vậy, có nghĩa là vừa tự lập vừa có thể xoay sở và lo được cho bản thân của chính họ trước, chứ không có thứ gì cũng phải gọi điện anh ơi tới giúp, hoặc là anh ơi giúp em cái này giúp em cái kia. Nếu mà cá tính giống như vậy á, thì em có nghĩ là người bạn trai sẽ cảm thấy hơi nhỏ bé so với lại bạn nữ không? Thật ra thì con gái mà yếu đuối sẽ ai cũng có, nhưng mà kiểu không có yếu đuối quá, không có bị phụ thuộc quá, hoặc là khi mà đổ vỡ một cái gì đó thì luôn quỵ lụy, thì em không thích như vậy. Có nghĩa là những gì mình làm được thì sẽ làm, nhưng mà vẫn coi người nam là quan trọng và luôn ở bên cạnh mình, bảo vệ mình. Ôi, có nghĩa là vừa đấm vừa xoa thấy Chu Thắng Cương. Câu trả lời rất là hay luôn. Dạ. Cảm thấy không cần ai thì đi tìm người khác, đâu có nghĩa lý gì đâu. Hơi có lý một chút. Này đúng rồi mà. Hôm qua cái buổi nói chuyện vừa rồi với Luyến á, thì mình cũng hiểu thêm về cái tính cách của bạn. Luyến là một người thật ra nói mà mạnh mẽ thì cũng không phải mạnh mẽ, nhưng mà yếu đuối thì cũng không phải là người yếu đuối. Có nghĩa là bạn biết cách dừng
đúng lúc và đúng chỗ. Dạ anh. Chào Trang. Dạ. Anh ngồi đi anh. Anh ngồi ở đây ha. Dạ. Thế rồi em thấy cái profile của anh á, thông tin của anh gửi qua cho em. Em thấy vậy em hơi tò mò. Tại vì cũng làm chung á, nên là em vào một Google luôn và tìm kiếm. Thì em đó tên anh lên. Cái em thấy là anh đang làm ở siêu thị đó, thì em vào ngay siêu thị luôn. Em vô tình em thấy anh với lại anh gì đây? Anh Hùng. Em hỏi là ủa ở siêu thị anh có anh Trung, anh ở Sài Gòn hả? Sao em thấy giống người quen quá vậy? Xong cái anh ở Sài Gòn. Anh nói là nhưng mà em nhìn hình không rõ, em không biết có quen hay không. Cái số điện thoại của anh đang sử dụng đang gọi cho tôi để chăm sóc khách hàng đó là không có Zalo, không có Facebook luôn, không có gì hết á, nên là em mới nhắn tin với anh Thế anh. Cái anh ấy gửi Facebook của anh, em sờ vào thì em thấy Facebook của anh trừ hình lên giới, nhìn thấy rất là lạnh lùng. Em nghĩ chắc cũng lạnh lùng lắm đây. Em đọc cái profile cuối cùng là anh không muốn quen người cùng làm chung á. Thì đúng là như vậy. Cũng một phần là không có, chưa có ý định là sẽ quen cho một người mà làm chung với công ty của mình. Tại vì hồi trước em có một bạn cũng tìm hiểu về em, bỏ thời gian ra gần 1 năm để tìm hiểu nhau, nhưng mà chỉ 15 ngày đi set up, đi khai trương siêu thị, đó là từ sáng tới chiều luôn, 15 ngày không nói chuyện với nhau. Tại vì cái lúc mà em mới vô công việc nó hơi mệt mỏi, thứ hai nữa là em về mệt là em chỉ muốn ngủ thôi. Xong cái về người ta nói với em một câu là nếu mà không có muốn tiếp tục á thì nói luôn chứ đừng có để dây dưa. Em bảo là cái này không phải là tiếp tục hay không, tại vì do công việc. Xong cũng cho nhau một cơ hội, nhưng mà người ta vẫn không có chịu được. Tại vì ảnh kia ảnh làm bên an ninh thì hành giờ hành chánh thôi. Qua cuộc gặp gỡ với Trang á, thì Trang cũng cho em được nhiều cái góc nhìn. Cái thứ nhất là về cái công việc, ít ra một người mà làm chung ngành với nhau á, thì có thể đồng cảm, thấu hiểu và có thể chia sẻ với nhau được nhiều hơn so với một người mà mình làm trái ngành. Bạn Trang á thì mình cảm thấy bạn đó hơi trẻ con một tí. Ngoài công việc mà bạn đó làm chung với mình có một cái điểm chung thì mình nhận thấy tính cách của bạn có vẻ hơi yếu đuối một chút. Trong hôm nay á, thì chị ấy rất là xinh, dễ thương. Hai nữa là chị ấy cũng rất là hiểu rõ. Với lại cái quan điểm của em thấy chị ấy với anh ấy là ở gần, hầu như là cũng ở Thủ Đức luôn. Còn em thì ở Bình Chánh, nó hơi xa xíu. Điểm đó làm cho em cảm thấy là mình bị mất điểm ở đó do khoảng cách xa xíu. Em cũng đã có cái quyết định cho riêng mình. Tên Hai bạn này cùng quê với em. Quê đâu? Thủ Đức. Trời, xa dữ. Nhưng mà bạn Trang á thì là ở Bình Chánh rồi, còn bạn Luyến thì ở Thủ Đức, lại gần Bình Dương hơn. Dạ. Rồi có vấn đề nằm ở chỗ hai cuộc nói chuyện cuối cùng của tất cả các nhân vật thì bạn Trang á, có phần chia sẻ nó lại rụt rè hơn, không dám nhìn thẳng vào mắt người kia luôn. Còn bạn Luyến không, rất là tự nhìn, thoải mái, rất là tỉnh táo. Có khi nào em chị sai vậy Tường? Thì nãy chị nói có thể sai rồi mà. Đó. Mà Linh, có bao giờ em cảm giác mà em gặp ai đó mình yêu mến hay là mình ngưỡng mộ, mình thần tượng đi, mình sợ quá mình không dám nhìn mặt người ta luôn á, mình không biết nói gì luôn á? Không phải, với em á thì em thích được nhìn đối mặt người ta. Em muốn nhìn hả? Đúng rồi, Tại em là người tự tin, bản lĩnh. Em tự tin. Muốn soi người ta. Còn như bạn Trang, người ta rụt rè người ta, với lại ta yếu điệu thục nữ thì người ta không dám nhìn. Ngại. Nó sẽ có trường hợp là nếu mà như là Luyến và Trung nói chuyện á thì thấy rất là tự nhiên, thoải mái, bạn bè trao đổi và nhìn nhau cứ rất là vui vẻ. Nó có hai kiểu để cởi không mở. nhìn nhau. Một, không nhìn nhau là tại vì ngại mắc cỡ, e ấp, rà trúng điện nên không dám nhìn. Hai là tại ghét không hợp gu, nhìn mất công, là không biến có nhìn. nói được cái gì hết, bị đơ. Sợ người ta thấy được cảm xúc Thì trên mặt cái của mình. phần thứ hai của bạn Trang với bạn Trung mà đang nói chuyện với nhau á, nó ra cho mình thấy là hai bạn không có nhìn nhau. Trung nó nói chuyện nó không có nhìn luôn á, rồi nói chuyện cà giật, bối rối em gì biết không? Tại vì Ngồi sát bạn Trang nói chuyện không hiểu,
Nói chung là vậy, Khó bạn Trang hiểu. á, diễn đạt cái ý tưởng của mình nó không có mạch lạc. Dạ. Nó lại bị, lôi chuyện công việc vào. Đây là công cái điều cấm việc. kỵ đấy. Rồi chuyện cũ nữa, trong cái thời gian đó hai người tìm hiểu không bao nhiêu. Thay vì là Ờ. nói như thế nào, em sẽ như thế nào, anh sẽ như thế nào, rồi tìm hiểu gì đó. Nhưng mà chắc Thì là cổ đi bạn- kể chuyện cũ, rồi chuyện đi làm nó hết giờ mất tiêu rồi. Nhưng hóa ra cuối cùng lại lòi ra một cái điểm bất lợi dành cho bạn Trang. Như bạn Nam cũng chia sẻ thì cô Trang này dường như còn hơi trẻ con, mà mục tiêu tìm người vợ tương lai của mình thì là phải chững chạc hơn Chỉnh một tí. chắn, chỉnh chạc. Mà Thì cái có bé- vẻ cô Luyến là chững chạc Đúng hơn. rồi, thấy trong cái cách suy nghĩ đúng kiểu một người phụ nữ hiện đại á. Dạ. Kỳ ha, cái lần Ừ. đầu tiên gặp thấy cô Luyến rồi trẻ con hồn nhiên, nhưng mà càng ngày càng thấy cổ sâu. Nhưng mà tự tin nói hơn chuyện luôn. Phụ nữ là Trường thể em thao giống như là khỏe cắt kè rồi bông chứ. vậy em, thay đổi liên tục mà. Đúng, Phụ đúng. nữ khó đoán lắm Chị cưng. có vậy không chị? Có chứ. Có. Hàng kia hồi nãy cái cách chị phân tích khác, giờ phân tích khác Đúng nên rồi em. kết quả chắc chị chọn khác Thay luôn vì rồi người ta hả? là lật mặt phải không? Bánh tráng là hai mặt, còn chị là bùng binh cưng. Ồ. Như vậy thì Rồi. quý vị đoán xem Em cô đoán gái đi. nào. Em đoán đi. Đúng rồi, Em em đoán đoán đi, anh đoán Ngon đi. đoán đi, nãy giờ anh chưa đoán. Thôi em sẽ chọn theo cái cảm xúc hơn là lý trí đi. Em sẽ chọn cô Trang. Ồ vậy hả? Dạ. Anh Trung sẽ chọn Trang là người để mình tìm hiểu. Mình có thay đổi không? Bây Không giờ là phải, ba tại tôi người chọn nghe- Trang luôn rồi đó. Tại tôi nghe ảnh nhận xét xong cái tôi càng thấy bối rối hơn. Cái xong thôi tôi nghĩ là tôi sẽ giữ nguyên đi. Đúng hay sai thì... Là Trang. Không, là Luyến. chọn Luyến. À, em chọn Luyến đúng không? Bảo chọn Trang. chọn Trang ở lại. Ở lại. Luyến cầm bông hồng đi về. Tụm. Không, ở đây khô anh à. Rồi, chúng ta hãy xem quyết định của bạn trai là sẽ chọn ai. Chào hai bạn. Dạ. Sáng giờ cũng khá là nhiều buổi để mình có thể nói chuyện tâm tình với nhau. Rất cảm ơn hai bạn là ngày hôm nay đã dành chút thời gian để cùng với anh có cơ hội để mình gặp gỡ. Ngoài ra thì mình có thể chia sẻ với nhau nhiều hơn trong công việc cũng như trong cuộc sống. Thì anh cũng đã có cái quyết định của riêng anh rồi. Anh hy vọng là cái quyết định này của anh sẽ không làm cho bạn còn lại cảm thấy buồn. Mình đã có cái cơ hội để mình hiểu nhau hơn và có thể làm bạn với nhau sau cái chương trình này. Rất hồi hộp, rất hồi hộp. Anh xin gửi bông này cho em. Cảm ơn em là đã tham gia chương trình này và giúp cho anh cũng như em có cơ hội để mình tìm hiểu nhau và có thể làm bạn lâu dài. Dạ. Cảm ơn Luyến. Dạ. Để anh đưa em ra bên ngoài. Cái bông hồng này thì em cảm thấy khá là tiếc, nhưng mà cũng vui sau đó, bởi vì mình đã có thêm rất là nhiều người bạn và dành một ngày để vui chơi và nói chuyện với nhau thì cũng rất là hạnh phúc rồi. Em muốn gửi lời chúc mừng tới bạn Trang và sẽ chúc hai người sẽ có thể có nhiều thời gian tìm hiểu nhau và đi đến một kết cục tốt đẹp. Trải qua một ngày tìm hiểu và cùng nhau trải qua các thử thách, nhân vật chính sẽ lựa chọn và đưa ra quyết định từ chối người thứ hai. Ứng cử viên cuối cùng được giữ lại sẽ là người được tỏ tình. Đây là con gấu Dạ. anh tặng cho em. Coi như là mình bắt đầu mở ra một cái cơ hội để mình có thể hiểu nhau hơn. Dạ rồi, em cảm ơn anh nhiều. Dạ. Và em hỡi có biết tim anh vẫn vương bóng hình. Em có muốn nghe anh hát thử một bài cho em nghe không? Dạ được, em muốn. Vì nếu em cần một bờ vai em, nếu em cần những phút bình yên, anh sẽ đến ngồi kề bên em.
Khi em khóc giọt nước mắt chứa chan, dấu phong ba anh sẽ đến với em. Cho dù không làm em cười, anh sẽ đến để được khóc cùng em. Nói chung là anh chỉ thuộc được nhiêu đó thôi, có thể nó không hay nhưng mà đó cũng là em hay mà. đó cũng là một cái tấm lòng mà anh muốn gửi gắm đến em. Thì không biết là em có đồng ý là cho mình một cái cơ hội để anh với em có thể hiểu nhau hơn. Nếu em cần một bờ vai em, nếu em cần những phút bình yên, anh sẽ đến ngồi kề bên em. Khi em khóc giọt nước mắt chứa chan, dấu phong ba anh sẽ đến. Trời ơi trời, không tin luôn á trời. Trời ơi. Trời ơi, Xin lỗi tôi hoàn toàn thông cảm cho Bảo. Bảo Bạn quá hạnh phúc với giây cái phút hình này ảnh mình phải mở đó. òa, mình phải chia sẻ với người Và một nếu ảnh. em cần một bờ vai êm, nếu em cần những phút bình yên. Bỏ đi, bỏ đi. Nhưng mà từ từ. dễ thương quá, cặp đôi này xứng đôi vừa lứa nè. Nhưng mà nhanh nha, lên sang ngồi xuống cầu cái, không đi bơi mà hôn Hoa luôn. hoa. Một happy ending đã được diễn ra. Dù sao thì cũng hơi chia buồn với Phương Linh khi mà bạn hơi đoán sai một tí thôi. Nhưng mà không sao cả, bạn Lê Luyến cũng hoàn toàn xứng đáng với những hạnh phúc trong tương lai của mình, với những chàng trai phù hợp hơn. Và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết rồi. Tôi xuống tông một chút, bây giờ hơi buồn. Phải tạm biệt hai cái bạn nhoi nhoi này. Và chúng ta sẽ gặp lại trong khung giờ rất quen thuộc 20 giờ 30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và xin mời quý vị hãy tiếp tục theo dõi chương trình chúng tôi trên kênh YouTube, đó chính là MCV Media cùng với cổng Love TV. Xin cảm ơn Trương Quốc Bảo và Đàm Phương Linh cũng như tất cả quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi chương trình ngày hôm nay. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.